Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc mặn thập cẩm với bên trong là nhân tôm thịt. Bánh thì làm nó đơn giản mà ăn ngon lắm, không có cần cầu kỳ. Mình cho tất cả vào chung rồi cái mình hấp lên, sẽ có cái độ thơm nè. Bánh thì dẻo dẻo mềm mềm và mình ăn sang ngày vẫn ngon luôn ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video. Ở đây mình có là 2 chén bột gạo nha. Mình dùng cái loại bột gạo lọc 300g, thì các bạn dùng loại mịn cũng được luôn. Tiếp theo là mình có 100g bột năng, là khoảng 2/3 chén ăn cơm vậy nè. Các bạn không có cân thì lường bằng chén. Hai loại bột mình dùng là 400g. Với 400g bột thì mình dùng 800ml nước cốt dừa. Mình thích cho nó béo béo nên dùng nước cốt dừa. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn sẽ cho hết 2 loại bột vô trong cái thau nè. Rồi mình cho nước cốt dừa vô nha. Còn nếu mà không thích cái độ béo thì các bạn thay bằng nước lọc. Nhưng mà mình thấy bánh đúc mặn làm bằng nước cốt dừa nó mới đúng cái vị ngon của bánh đúc. Rồi bây giờ khuấy đều lên. Các bạn sẽ hòa tan cái phần bột này. Xong rồi cái mình lấy cái rây mình rây nó lại. Tại vì cái phần bột mà các bạn khuấy nó sẽ hơi lợn cợn. Và bột lọc thì nó dơ mình rây lại để mình lấy những cái bụi bặm bỏ đi. Xong rồi sẽ để yên cái thau bột 15 phút cho nó nghỉ, để bột nó nở ngon. Tiếp theo mình chuẩn bị phần nhân. Ở đây có 200g thịt nạc xay và 200g tôm đã làm sạch rồi Bên đây thì mình có hành tím nè, tỏi, cà rốt, hành lá và tôm khô ngâm nước cho nó nở ra nữa. Cà rốt này thì mình dùng nửa củ này là 200g. Các bạn sẽ cắt nhỏ nhỏ ra. Mình cắt sợi ra ha. Để chút nữa mình cắt thành hạt lựu Càng nhỏ thì trộn vào trong bột nó càng đều và mình ăn lên nó ngon hơn. Hành lá để cho nó thơm thì cắt nhỏ ra luôn. Cắt nhỏ nhỏ, có hành lá cũng được mà không có cũng không sao, hoặc là các bạn dùng ngò rí cũng ngon. Tỏi đập dập xong rồi cái mình băm ra cùng với củ hành tím, cắt nhỏ nhỏ băm nhuyễn ra. Phần hành tỏi này thì chút mình sẽ xào thơm lên Tôm thì các bạn sẽ cắt hạt lựu thôi ha, không có cần phải băm. Tại vì chút nữa mình cho vào cho nó đều Cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Sẽ phi thơm cái phần hành tím và tỏi băm này cho nó vàng thơm lên. Khi hành tỏi dậy mùi hương, các bạn sẽ cho cái phần thịt vô nha. Thịt và tôm mình cho vô hết luôn để mình xào. Xào lửa lớn để cho phần nhân này nó thơm và nó săn thịt. Phần thịt tôm đã săn thơm rồi nè. Lấy củ cà rốt cho vô. Cải đỏ thì giúp cho bánh nó ngon và nó cũng có màu đẹp nữa. Các bạn xào thơm xong rồi mình sẽ nêm vào đây hạt nêm, muối, bột ngọt, đường, tiêu xay. Gia vị thì mỗi thứ mình dùng muỗng cà phê thôi, đừng có nhiều quá nó mặn. Cuối cùng là muỗng canh dầu hào. Trộn đều, dầu hào thì nó thơm Phần nhân vậy là được rồi ha. Các bạn sẽ khuấy đều cái thau bột lên nè, cho bột nó đều trở lại, nó không bị lắng. Rồi mình sẽ đổ trực tiếp bột vô trong cái nhân này để mình xào lên cho bột của mình nó đặc sệt lại. Xào nhanh lắm, cho bột vô các bạn xào khoảng 2-3 phút là nó sẽ đặc lại liền Bây giờ nó sẽ có hiện tượng hơi đặc đặc nè. Vẫn xào tiếp nha. Nếu mà cho bột vô mà không xào liên tục là nó sẽ bị đóng ở dưới đáy chảo. Mình đảo đều bắt đầu nó lợn cợn. Lúc này các bạn tắt bếp nha. Cái chảo còn nóng, mình vẫn tiếp tục đảo để cho nó đặc. Sẽ tụ thành khói và nó không có thấy bột ướt nữa. Vậy là được rồi nè, không có cần phải khô quá đâu nha. Xong rồi mình dùng đây là cái khuôn 22, lót một miếng giấy và thoa dầu xung quanh. Cho bột ra. Mình xào bột là giúp cho bột của mình nó tụ thành khói, dàn mỏng nó ra. Còn nếu mà các bạn không xào bột, mình cho trực tiếp vô trộn với nhân thì bột nó sẽ bị lắng ở dưới đáy khuôn, khi mình hấp lên nó không đều bánh
rắc hành lên trên. Mình chừa lại phân nửa hành chút xíu để mình cho vô sau nha, cho nó thơm. Bây giờ sẽ đem khuôn bánh đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi. Khi nước đã sôi thì các bạn hấp lửa lớn 30 phút. Sau khi mà mình hấp được 15 phút, bây giờ mình mở nắp cho hơi nước nó ra nè. Đồng thời các bạn cũng sẽ cho tôm khô lên trên mặt bánh, làm vậy nó đẹp hơn. Tại vì trong cái khuôn bánh mình đã có tôm tươi rồi á. Rải đều nó ra một lớp mặt. Phần hành lá hồi nãy các bạn cho vô sau luôn. Vậy thì bánh chín nó thơm lắm. Rồi sẽ đậy nắp lại, mình hấp tiếp 15 phút cho đủ nửa tiếng đồng hồ thì bánh nó mới chín. Mình hấp được nửa tiếng, bánh nó chín này. Khuôn này lớn á, cho nên là bánh cũng mỏng. Bánh chín thì bây giờ mình sẽ kiểm tra nha. Dùng cây tăm xăm vào giữa khuôn, dở lên thấy không có thấy bột ướt nữa là bánh nó chín. Để bánh nguội thì mình làm nước mắm, mình dùng 2 muỗng canh đường. Thêm 2 muỗng canh nước mắm ngon. Đây là nước mắm 40 độ đạm. Nếu mà các bạn dùng loại nhạt hơn thì mình dùng 3 muỗng canh. Rồi mình cho tiếp vào đây nửa chén nước sôi nha, để cho đường và nước mắm nó chín. Khuấy cho nó tan đều ra. Chanh hoặc là giấm thì tùy thích, mình cho vô. Rồi để cho nó nguội. Khi mà nước mắm nguội thì các bạn hãy cho tỏi ớt vô. Quay trở lại khuôn bánh, mình để cho nó nguội thì mình lấy ra khỏi khuôn nó dễ. Và bánh nguội á, nó sẽ tăng thêm cái độ ngon cho bánh. Khuôn bánh rất là ngon ha. Nó mềm và nó mịn nữa. Bên trên thì láng mịn nè. Có cái độ dẻo dẻo dai dai. Nhìn khuôn bánh á, các bạn cảm nhận cái độ mềm tay chứ không có bị nặng tay đâu. Là bánh nó mới ngon. Mình cho tất cả vô thì mình hấp lên vậy thì thấy nó đều và nó đẹp nữa. Cắt bánh ra, mình sẽ cắt những cái miếng nhỏ nhỏ. Nhìn cái khuôn bánh này các bạn tưởng tượng giống như là bánh củ cải hấp vậy á. Thì mình cũng đã có bánh củ cải hấp rồi và bánh khoai môn hấp rồi luôn rồi. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Màu sắc thì bắt mắt, bánh thì mềm mại. Cắt những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Giống như các bạn ăn bánh mặn truyền thống vậy đó. Mình cắt ra nhỏ nhỏ xong rồi cái chút nữa mình ăn cùng với nước mắm nè. Thay vì mình phải xào nhân riêng. Sắp ra. Có thể chiên vàng hai mặt bánh ăn cũng ngon nữa. Giống như bánh củ cải vậy đó các bạn. Rồi thêm một ít rau thơm lên nữa. Ăn cho nó thơm. Chan nước mắm chua ngọt lên. Hoặc là nếu mà thích thêm rau nữa thì các bạn trụng giá dưa chua hoặc là dưa leo. Mình ăn cùng. Bánh rất là ngon. Ăn vậy thì nó không có bị ngán. Còn nếu mà không thích ăn nước mắm, các bạn ăn không vẫn ngon nha. Mình nêm gia vị rất là vừa miệng rồi đó. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nè. Dai dai mềm mềm. Có cái độ béo từ nước cốt dừa nè. Thịt bên trong đậm đà. Thơm lắm. Ăn vào rất là thơm. Bánh không có bị cứng mà cũng không có bị quá mềm. Vẫn giữ được cái độ dai ngon. Và bánh này các bạn làm trong ngày á, thì mình ăn nó sẽ vừa miệng. Còn nếu mà các bạn làm qua ngày hôm sau á, thì mình hấp sơ lại ha. Nó nóng lên, bánh ngon lắm. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên chia sẻ các video trong kênh của mình. Đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nữa nha. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.